Hello anh em, chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với video tiếp theo của TrueSmart. Lại là mình đây. Khi mà iPhone 12 ra mắt và nó về Việt Nam thì cái điều băn khoăn đầu tiên đó chính là giá của iPhone 12 là bao nhiêu. Nhưng bên cạnh đó, một cái điều mà rất nhiều người băn khoăn nữa đó chính là vỡ màn iPhone 12 giá thay như thế nào. Gần đây nhất thì Apple đã cho ra mắt cái giá cả để các bạn có thể thay linh phụ kiện cũng như là màn hình của iPhone 12. Vậy thì giá thay của iPhone 12 có rẻ hơn hay là đắt hơn so với iPhone 11 năm ngoái hay không? Thì trong video hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nhé. Từ trước đến nay khi mà các bạn mua một chiếc iPhone mới thì chắc chắn chúng ta sẽ đi kèm theo đó là một gói bảo hành cơ bản của Apple. Và đặc điểm gói bảo hành này đó chính là Apple sẽ không chịu thiệt hại nếu như các bạn cố tình làm rơi vỡ. Trong khi đó thì cái bộ phận mà chúng ta thường làm rơi làm vỡ nhất đó chính là mặt lưng kính và màn hình của iPhone. Đầu tiên thì mình sẽ đến với cái giá để thay thế chiếc iPhone 12 Pro. Và theo những cái tin tức mà mình tìm hiểu được thì giá để các bạn có thể thay màn hình của một chiếc iPhone 12 Pro là 279 USD, tương đương là khoảng 6,5 triệu đồng. Bất chấp cho cái việc là màn hình của iPhone 12 Pro chúng ta đã có thêm cho mình một cái mặt gốm ceramic, một cái cách cường lực vô cùng tốt. Và đây là một cái điểm đáng khen cho Apple khi mà không tăng giá màn hình của iPhone 12 Pro mà cường lực thì vẫn rất là tốt. Và trong trường hợp mà các bạn mua gói bảo hành Apple Care thì chúng ta sẽ có giá thay màn hình cho iPhone 12 Pro lần đầu tiên sẽ là 29 USD, một cái giá vô cùng hời cho anh em. Và với những anh em mà thay những cái linh phụ kiện khác thì sẽ là 99 đô. Đây là một mức giá cực kỳ tốt khi mà chúng ta mua cái gói bảo hành Apple Care của Apple. Và năm nay thì iPhone 12 hình như là không được búp cho lắm, khi mà chúng ta có một cái chi phí sửa chữa những cái linh kiện khác nó khá là cao. Từ 399 đô lên 449 đô, tương đương với 11,5 triệu đồng. Với cái mức giá này thì các bạn hoàn toàn có thể mua cho mình một chiếc iPhone X ở ngoài thị trường. Vậy thì bỏ qua những cái vấn đề mà chúng ta thay linh phụ kiện hàng chính hãng và ở Apple Store thì chúng ta còn một cái giải pháp nữa để các bạn có thể thay màn hình này, thay linh phụ kiện một cách đơn giản mà vẫn là hàng uy tín và chính hãng. Thì các bạn có thể tìm đến những cái cơ sở sửa chữa vô cùng uy tín như là TrueSmart chẳng hạn. Và theo như mình tìm hiểu được tại TrueSmart thì giá để mà sửa chữa iPhone 12 thì mình chưa tìm thấy. Tuy nhiên thì với những cái bạn mà đang sử dụng những dòng này là iPhone 11 này, 11 Pro hay là 11 Pro Max thì chúng ta có giá thay vô cùng là rẻ. Và cụ thể là nếu như các bạn thay mặt lưng kính này cho các dòng iPhone như là iPhone 11, 11 Pro và 11 Pro Max thì sẽ có giá là khoảng 600.000. Còn thay màn hình cho các dòng iPhone từ 11 cho đến 11 Pro Max thì chỉ có giá là khoảng 2,5 triệu mà thôi. Và thay vì cái việc các bạn phải bỏ khoảng gần 8 triệu đồng để thay màn hình cho một chiếc iPhone 11 hay là 11 Pro Max thì chúng ta chỉ mất 2,5 triệu đồng cho một cái màn hình của một chiếc iPhone thôi. Và vẫn là màn hình chính hãng và uy tín tại TrueSmart. Và một cái phần nữa mà cũng nhiều bạn hay quan tâm đó chính là pin của một chiếc iPhone. Và mình cũng sẽ công bố luôn cho các bạn giá để có thể thay pin một chiếc iPhone 11 hay là các dòng iPhone khác ở TrueSmart là 800.000 đồng. Đây là một cái mức giá rất là tốt cho anh em. Thay vì cái việc chúng ta phải dùng quá nhiều tiền để mà thay những cái hàng tại Apple, chúng ta có thể đến ngay TrueSmart để các bạn có thể thay những cái linh phụ kiện vô cùng uy tín tại đây. Vậy là vừa rồi chúng ta đã chia sẻ cho nhau về những cái giá để các bạn có thể thay màn hình này, thay linh phụ kiện khác của iPhone 12. Thực sự thì iPhone 12 có cái giá khá chát so với iPhone 11. Và nếu như các bạn thấy thích cái video này thì đừng quên like và subscribe channel của mình nhé. Chào các bạn.